Triệu Lệ Dĩnh sinh con và được Phùng Thiệu Phong chăm sóc tận tình, cảnh tượng đẹp khiến ai cũng ngưỡng mộ cặp vợ chồng trẻ. Hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh bước vào bệnh viện sản phụ với chiếc váy bầu rộng rãi, khuôn mặt rạng rỡ nhưng ánh mắt có phần lo lắng đã khiến truyền thông dõi theo. Hôm ấy, trời Thượng Hải đổ mưa nhẹ, dường như cả thiên nhiên cũng hồi hộp chờ đón giây phút quan trọng của cặp đôi vàng trong làng giải trí hoa ngữ. Phùng Thiệu Phong đi bên cạnh, nắm chặt tay vợ, anh cẩn thận đến mức sợ từng bậc thang, từng lối đi trong bệnh viện có thể khiến vợ vấp ngã. Người ta thấy anh khom lưng che ô cho cô, dù bản thân bị ướt mưa. Các phóng viên đứng ngoài không được tiếp cận, nhưng một vài hình ảnh mờ nhòe vẫn lọt ra ngoài, lập tức lan truyền khắp mạng xã hội. Thiệu Phong trông căng thẳng như sắp đi quay cảnh hành động vậy. Cảnh tượng ngọt ngào quá, giống như trong phim tình cảm lãng mạn. Trong phòng chờ sinh, khi bác sĩ chuẩn bị thủ tục, Thiệu Phong ngồi cạnh vợ, không rời một bước. Anh cầm tay Lệ Dĩnh, liên tục an ủi, em yên tâm, có anh ở đây, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Nhưng ai có mặt kể lại rằng, hiếm khi thấy một người đàn ông nổi tiếng, từng mang danh công tử đào hoa, lại biến thành một ông chồng vụng về nhưng chu đáo đến thế. Anh tự tay điều chỉnh gối cho vợ, lấy nước, lau mồ hôi, thậm chí tranh thủ học cách thở nhịp nhàng để cùng vợ vượt qua cơn đau. Một tá trẻ xúc động nói nhỏ, anh ấy chẳng giống một ngôi sao nổi tiếng chút nào, anh ấy giống hệt một người chồng bình thường, chỉ biết lo cho vợ con. Sau nhiều giờ vật lộn, cuối cùng tiếng khóc của một bé trai vang lên. Triệu Lệ Dĩnh rơi nước mắt, mệt mỏi nhưng hạnh phúc. Còn Phùng Thiệu Phong, người vốn mạnh mẽ, lần đầu tiên không kìm được, anh bật khóc ngay tại chỗ. Anh nói trong nghẹn ngào, con trai, chào con đến với thế giới này, bà sẽ bảo vệ hai mẹ con suốt đời. Khoảnh khắc ấy được một bác sĩ chứng kiến kể lại, anh ấy khóc như một đứa trẻ. Tôi nghĩ, đó là giọt nước mắt hạnh phúc và cũng là lời hứa thầm lặng của một người cha. Khi Triệu Lệ Dĩnh còn nằm trên giường bệnh, Thiệu Phong trở thành người hộ lý đặc biệt. Anh không cho ai khác chạm vào vợ nếu không thật sự cần thiết. Anh tự tay bón cháo cho vợ, dù tay run run. Anh học cách thay tã, bế con sao cho đúng, thậm chí có đêm anh ngồi suốt bên nôi chỉ để nhìn con ngủ. Một nữ hộ lý kể lại, anh ấy không ngại làm bất cứ việc gì, từ nhỏ đến lớn. Thậm chí, khi thay tã bị vụng, anh đỏ mặt cười, nhưng vẫn kiên trì. Rõ ràng, anh muốn là người đàn ông đứng ở vị trí quan trọng nhất, không nhường cho ai. Khi một vài hình ảnh riêng tư được tiết lộ, Phùng Thiệu Phong ôm con trong tay, còn Lệ Dĩnh tựa đầu vào vai chồng, cư dân mạng bùng nổ. Ai bảo đây là hôn nhân hợp đồng, rõ ràng họ yêu nhau thật lòng. Triệu Lệ Dĩnh có một người chồng như vậy, thật đáng ngưỡng mộ. Phong từng đào hoa, nhưng trước vợ con, anh ấy là một người đàn ông rất đáng tin. Bức ảnh ấy nhanh chóng trở thành hình ảnh được chia sẻ nhiều nhất trên Weibo trong tuần. Người ta từng đồn rằng cuộc hôn nhân này vội vàng, nhưng sau sự kiện sinh con, ai cũng phải công nhận, tình cảm giữa họ thật sự sâu đậm. Lệ Dĩnh mỉm cười dịu dàng hơn khi nhìn chồng. Thiệu Phong, thay vì tham gia tiệc tùng, dành nhiều thời gian hơn ở nhà. Cả hai cùng nhau học cách làm cha mẹ, cùng nhau chăm con, chia sẻ từng khoảnh khắc nhỏ bé. Lúc trước họ có thể tranh cãi, có thể bất đồng, nhưng khi đứa trẻ ra đời, tất cả đều thay đổi. Tình yêu ấy trở nên trưởng thành hơn. Bà nội của đứa bé mẹ Phùng Thiệu Phong xúc động đến rơi nước mắt khi bế cháu lần đầu tiên. Bà nói, cuối cùng, gia đình chúng ta đã có thêm tiếng cười trẻ thơ. Cảm ơn con, Dĩnh. Sự ấm áp ấy khiến dư luận từng hoài nghi mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu phải nhìn lại. Thực tế, sự kiện sinh con đã kéo mọi người lại gần hơn, xóa bỏ khoảng cách. Nhiều bài báo viết rằng, trong showbiz ồn ào, hiếm có hình ảnh giản dị mà xúc động như vậy. Báo lớn ở Thượng Hải gọi đây là câu chuyện tình gia đình đáng ngưỡng mộ. Một tạp chí khác bình luận, có lẽ khoảnh khắc Lệ Dĩnh sinh con đã khiến Phùng Thiệu Phong thật sự trưởng thành, từ một công tử đào hoa trở thành một người cha. Tôi từng không thích Phùng Thiệu Phong, nhưng nhìn cách anh ấy chăm sóc vợ con, tôi đã thay đổi suy nghĩ. Đây là điều phụ nữ mong muốn nhất, một người đàn ông ở bên cạnh, không phải bằng lời hứa mà bằng hành động. Họ thật sự là một gia đình hạnh phúc. Hy vọng tình yêu này sẽ bền lâu. Dù cả hai vẫn bận rộn với sự nghiệp, nhưng khoảng thời gian đầu sau sinh, họ chọn cách ở ẩn, không xuất hiện nhiều. Buổi sáng, Thiệu Phong thường dậy sớm chuẩn bị đồ ăn cho vợ. Lệ Dĩnh tranh thủ nghỉ ngơi, nhưng khi tỉnh dậy, cô luôn thấy chồng đã lo xong cho con. Những bữa cơm gia đình nhỏ bé, giản dị nhưng đầy tiếng cười. Một nhân viên giúp việc kể lại, họ không cần biệt thự xa hoa hay tiệc tùng lộng lẫy. Hạnh phúc của họ đơn giản là ngồi cạnh nhau, cùng chơi với con. Khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh sinh con và được Phùng Thiệu Phong chăm sóc tận tình không chỉ là một kỷ niệm đẹp của họ, mà còn trở thành hình ảnh được khán giả ghi nhớ. Đó là minh chứng rằng, dù ngoài kia showbiz có ồn ào đến đâu, thì trong căn phòng nhỏ của bệnh viện hôm ấy, chỉ có tình yêu chân thật, sự hy sinh và những giọt nước mắt hạnh phúc. Cư dân mạng đã nói một câu rất đúng, người đàn ông có thể yêu nhiều người phụ nữ,
nhưng chỉ khi làm cha, anh ấy mới học được cách yêu bằng tất cả trái tim mình. Và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh điều đó. Còn Triệu Lệ Dĩnh, cô trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất trong giây phút ấy khi biết rằng bên cạnh mình không chỉ có một người chồng mà còn có một người bạn đồng hành thật sự. Có một chi tiết mà mỗi lần nhắc đến, khán giả lại không khỏi xúc động, đó là hình ảnh Phùng Thiệu Phong ngồi ngoài phòng sinh suốt nhiều giờ, lo lắng đến nỗi không thể chợp mắt. Người ta kể rằng, khi y tá ra báo tin mẹ tròn con vuông, anh đã bật khóc như một đứa trẻ, ôm chầm lấy cha mình và run run nói, con trai của con ra đời rồi, Lệ Dĩnh đã an toàn rồi. Đó là khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong thực sự trưởng thành, từ một người đàn ông của làng giải trí trở thành một người cha, một người chồng đúng nghĩa. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh sinh con, Phùng Thiệu Phong hầu như gác lại toàn bộ lịch trình công việc. Truyền thông ghi nhận, có khoảng thời gian dài anh không tham gia phim ảnh mới, cũng không dự sự kiện lớn, tất cả chỉ để tập trung chăm sóc cho vợ con. Nhiều người trong giới giải trí từng đùa rằng lúc ấy Phùng Thiệu Phong chẳng khác gì bà vú chính hiệu, vì việc gì cũng tự tay làm, từ pha sữa, thay tã, đến việc du con ngủ lúc nửa đêm. Điều khiến công chúng càng ngưỡng mộ chính là sự kiên nhẫn và dịu dàng mà Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Có những ngày Lệ Dĩnh vẫn còn yếu, tinh thần dễ xúc động sau sinh, anh không rời nửa bước. Anh biết vợ mình là người mạnh mẽ trên phim trường, nhưng trong những khoảnh khắc đời thường, cô cũng chỉ là một người phụ nữ cần được yêu thương và vỗ về. Anh luôn mỉm cười, luôn kiên nhẫn lắng nghe, và sẵn sàng thức trắng đêm chỉ để bên cạnh vợ con. Một câu chuyện lan truyền khiến nhiều người rơi nước mắt. Có lần Triệu Lệ Dĩnh vì mệt mỏi mà bật khóc khi nghe tiếng con quấy giữa đêm. Cô cảm thấy mình không đủ giỏi để làm một người mẹ hoàn hảo. Lúc ấy, Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng ôm lấy cô, thì thầm, em không cần phải hoàn hảo, em chỉ cần là chính em, là mẹ của con anh, thế là đủ rồi. Câu nói ấy đã trở thành điểm tựa tinh thần, giúp cô vượt qua giai đoạn khó khăn sau sinh. Những hình ảnh đời thường của họ khi ấy, dù không xuất hiện công khai quá nhiều, nhưng mỗi lần bị cánh paparazzi ghi lại đều khiến dân mạng lụi tim. Từ việc cả hai cùng nhau đưa con đi dạo trong công viên, đến cảnh Phùng Thiệu Phong cẩn thận che ô cho vợ dưới cơn mưa phùn, tất cả đều toát lên tình cảm ấm áp, giản dị mà chân thành. Nhiều bà mẹ trẻ còn chia sẻ rằng họ nhìn thấy trong Phùng Thiệu Phong hình ảnh của một người chồng mẫu mực mà ai cũng ao ước. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh lại trở thành tấm gương cho nhiều phụ nữ hiện đại, mạnh mẽ, độc lập, nhưng cũng đầy nữ tính khi ở bên gia đình. Những năm tháng sau này, mỗi khi khán giả nhìn lại quãng thời gian ấy, họ đều thừa nhận đó chính là giai đoạn đẹp nhất trong cuộc hôn nhân của cặp đôi. Một tình yêu không cần phô trương, không cần hoa lệ, chỉ cần sự sẻ chia, hy sinh và đồng hành. Chính vì thế, dù sau này có nhiều biến cố xảy ra, người ta vẫn luôn nhớ về khoảnh khắc họ từng hạnh phúc như thế nào, và thầm hy vọng một ngày nào đó, họ lại có thể cùng nhau bước tiếp chặng đường còn dang dở. Có lẽ, điều làm cho câu chuyện này mãi được nhắc đến chính là sức mạnh chữa lành của tình yêu. Tình yêu ấy không chỉ nuôi dưỡng một gia đình, mà còn truyền cảm hứng, niềm tin và sự ấm áp cho hàng triệu trái tim. Không chỉ người hâm mộ Trung Quốc xúc động trước hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh sinh con và được Phùng Thiệu Phong tận tình chăm sóc, mà khán giả quốc tế cũng có những phản ứng rất ấm lòng. Tại Hàn Quốc, một số tờ báo giải trí đã đưa tin về chuyện Phùng Thiệu Phong tạm gác sự nghiệp để ở bên vợ. Nhiều khán giả Hàn Quốc còn bình luận, người đàn ông biết gánh trách nhiệm làm cha, làm chồng như vậy thật sự đáng quý, không phải ngôi sao nào cũng dám hy sinh sự nghiệp cho gia đình. Họ so sánh anh với nhiều diễn viên nổi tiếng khác và kết luận rằng Phùng Thiệu Phong là hình mẫu hiếm hoi trong giới giải trí. Ở Nhật Bản, nơi Triệu Lệ Dĩnh có lượng fan đông đảo, nhiều người bày tỏ sự ngưỡng mộ khi cô không chỉ thành công rực rỡ trên màn ảnh mà còn có một mái ấm hạnh phúc. Một khán giả Nhật chia sẻ, tôi từng yêu Lệ Dĩnh vì diễn xuất trong Hoa Thiên Cốt, nhưng khi thấy cô trong đời thực được chồng chăm sóc ân cần, tôi càng thêm cảm động. Đây chính là hạnh phúc giản dị mà phụ nữ nào cũng mong muốn. Tại Đông Nam Á, đặc biệt là Việt Nam, cộng đồng người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vô cùng lớn mạnh. Khi những hình ảnh anh bế con, dắt xe lăn cho vợ sau sinh lan truyền, nhiều bà mẹ trẻ ở Việt Nam đã thổ lộ rằng họ nhìn thấy sự ngôn tình đời thực qua cách anh chăm sóc cô. Một fanpage còn viết, hóa ra, đằng sau những vai diễn lạnh lùng, Phùng Thiệu Phong lại là người đàn ông ấm áp đến vậy. Thật may mắn cho Triệu Lệ Dĩnh khi có được khoảng thời gian hạnh phúc ấy. Thậm chí, tại phương Tây, một số khán giả yêu phim Hoa ngữ cũng bình luận trên các diễn đàn quốc tế. Họ ngạc nhiên khi biết rằng một cặp đôi nổi tiếng, luôn bận rộn với lịch trình dày đặc, vẫn có thể dành trọn vẹn tình yêu cho gia đình. Một khán giả Mỹ viết, hạnh phúc không đến từ danh tiếng hay tiền bạc, mà đến từ việc biết trân trọng những người thân yêu. Câu chuyện của họ nhắc nhở tôi rằng, ngay cả ngôi sao cũng cần tình yêu và sự gắn bó như bao người bình thường. Chính sự lan tỏa ấy đã biến khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh sinh con không chỉ là một kỷ niệm đẹp riêng tư của gia đình họ, mà còn là nguồn cảm hứng rộng lớn. Người ta học được rằng,
Tình yêu chân thành có thể chạm đến trái tim bất kỳ ai, bất kể văn hóa hay ngôn ngữ, và có lẽ cũng bởi vậy mà cho đến tận bây giờ, mỗi lần nhắc về thời điểm ấy, không chỉ fan Trung Quốc mà cả fan quốc tế đều cùng nhau hy vọng, nếu một ngày nào đó họ lại tái hợp, chắc chắn sẽ là cái kết viên mãn cho câu chuyện tình từng khiến bao người xúc động.